đây thay vậy không đâm đâm đây đây đào vô sơ tập thấy ông tô bỏ lên nè. ai chụp ai nhé nè sao chứ xăng đá bông ở đây kho đó mình lai à không YouTube rồi phong Facebook hay phong YouTube
Thả bánh trùng hả? Cái gì? Thành cái lòng như thế thì thường. Tay chết nó tên này. Tay chết nó. Chắc mà bây giờ mình có nhiều ăn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
lúc tao qua một chơi nó còn làm nào hay Thằng để bà con một hả? Con tay nhúng nó lần trong mà lời lại ai ai con chứ bây giờ con tên là bọc ra đó tên con ra ôi là làm mở ba rồi tên chắc nó tên nó tên qua tên sao mỏ nó đấy nhá nhưng mà con sẽ này mình tên nhá ông này con cháu nó còn một rồi màu là nè ô màu sợi nó bây giờ tay nó qua về con tay cắt thêm tay Tên là ô. Tâm nhà mình đây là vô đây vô mà lên đây đây vô mà lên ngay nó tấn đấy này đây vô mà lên dùng còn món ơi dùng man món ba này đây bây mới đây chứ vô mà lên đây trong đặt món của ba đây này rồi ba Đây nè. Đây nè. anh trong tên con Đây này. mình là bên đó con nuôi Rồi lên ngồi đây nè. Nào một tray ăn thao lấy tray đó cho đây mà. Lên cho